Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Tự Học Forex. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một chủ đề cực kỳ quan trọng, đó là giao dịch future trên sàn IC Market. Đây là công cụ tài chính không chỉ giúp trader kiếm lợi nhuận từ biến động giá mà còn quản lý rủi ro hiệu quả. Nhưng trước khi bắt đầu, bạn cần hiểu rõ future là gì, ưu điểm, rủi ro của nó ra sao và đặc biệt trên sàn IC Market cung cấp những gì cho trader. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự Học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cùng tìm hiểu future hay hợp đồng tương lai là gì. Nó đơn giản, đây là một thỏa thuận mua hoặc là bán tài sản ở một mức giá xác định tại một thời điểm nhất định trong tương lai. Ví dụ, bạn nghĩ rằng giá vàng sẽ tăng trong vòng 3 tháng tới, bạn có thể mua hợp đồng future vàng ngay bây giờ. Nếu dự đoán đúng, khi giá vàng tăng, bạn sẽ có lời, và ngược lại, nếu sai, bạn sẽ bị thua lỗ. Đặc điểm của giao dịch future đó là trader có thể kiếm lợi nhuận cả khi thị trường tăng và giảm. Nó có sử dụng đòn bẩy cao, nghĩa là bạn chỉ cần ký quỹ một phần nhỏ, bạn đã có thể thực hiện một cái khối lượng giao dịch khá là lớn rồi. Nhưng cũng chính vì thế mà cái rủi ro giao dịch có thể rất là lớn nếu như bạn chưa có kỹ năng giao dịch tốt cũng như là không biết quản lý vốn. Có lẽ chính vì cái đặc điểm đó là các cái trader có thể kiếm lợi nhuận cả khi thị trường tăng, thị trường giảm và có sử dụng đòn bẩy, mà cái lĩnh vực giao dịch future này được rất nhiều các trader ưa thích. Và tất nhiên, yếu tố rủi ro của giao dịch future này nó cũng là một cái điều để cho chúng ta thấy đó là giao dịch future không dành cho tất cả các trader. Các bạn muốn giao dịch future được, các bạn cần phải có một cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Vậy một câu hỏi đặt ra đó là tại sao chúng ta lại chọn IC Market để giao dịch future? Có 3 lý do lớn để các trader hướng đến sử dụng chọn sàn IC Market. Thứ nhất đó là đa dạng sản phẩm. Ở trên sàn thì ngoài sản phẩm Forex, IC Market còn cung cấp future của các chỉ số chứng khoán, hàng hóa, năng lượng, thậm chí cả crypto. Chi phí giao dịch ở trên sàn thì rất là thấp. Nó có speed cạnh tranh, phí commission minh bạch, không bị ẩn phí. Điều này nó rất quan trọng khi bạn trade future với tần suất cao. Và cái lý do thứ ba để IC Market được lựa chọn đó là nó có hạ tầng mạnh. IC Market nổi tiếng với tốc độ khớp lệnh cực nhanh, giảm trượt giá, đặc biệt quan trọng trong giao dịch hợp đồng tương lai. Nói ngắn gọn, nếu bạn là một trader nghiêm túc muốn giao dịch future thì IC Market là một lựa chọn uy tín và an toàn. Tiếp theo, tôi giới thiệu cái cách thức để các bạn có thể giao dịch future ở trên sàn IC Market. Tất nhiên, cái việc đầu tiên mà các bạn cần phải làm đó là các bạn cần phải tạo một cái tài khoản ở trên sàn IC Market. Nếu như bạn nào chưa có tài khoản ở trên sàn IC Market thì bạn có thể tham khảo cái đường link video hướng dẫn hoặc là bài viết hướng dẫn mở tài khoản ở trên sàn IC Market mà tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc là trong phần mô tả của video này. Sau khi mở tài khoản xong rồi thì các bạn đăng nhập giúp tôi vào khu vực khách hàng của bạn, sau đó mở những cái tài khoản giao dịch. Để có thể giao dịch an toàn ở trên sàn thì cái việc KYC hay là cái việc xác minh tài khoản là điều cần thiết nhé. Để mở tài khoản giao dịch thì các bạn đến cái mục account này, sau đó các bạn chọn vào cái phần Open New Live Account hoặc là Open Demo Account nếu như các bạn muốn mở những cái tài khoản thực tập. Đây là tài khoản demo thì nó nằm trong cái mục này. Đấy, các bạn bấm chọn vào đây thì các bạn sẽ mở được những cái tài khoản demo. Và sau khi các bạn đã mở tài khoản live hay là tài khoản thực rồi thì các bạn tiến hành nạp tiền vào trong tài khoản. Bước tiếp theo đó thì các bạn sẽ lên trang chủ của sàn, các bạn chọn đến cái phần nền tảng này, các bạn chọn cái nền tảng giao dịch mà các bạn muốn giao dịch ở trên đó về. Quá trình tạo tài khoản thì tùy thuộc vào việc các bạn tạo tài khoản ở trên nền tảng nào. Ở đó có thể là MetaTrader 5, CTrader hoặc là MetaTrader 4. Đó thì tương ứng với đó các bạn sẽ vào cái phần nền tảng này, các bạn tải cái phần mềm tương ứng về. Đây ạ, nó có thể là MetaTrader 5, MetaTrader 4 hoặc là CTrader. Các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng phiên bản web. Tuy nhiên phiên bản web thì nó cũng không tiện lắm so với việc là chúng ta sử dụng các cái phần mềm để cài đặt ở trên máy. Ở đây là một cái tài khoản trên nền tảng giao dịch MetaTrader 4 mà tôi đã đăng nhập được tài khoản vào trong cái phần mềm giao dịch rồi. Đăng nhập vào phần mềm giao dịch thì nó cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn cần phải có 3 thông tin, một là mã ID của tài khoản, hai là server của tài khoản và cái thứ ba là mật khẩu của tài khoản. Thì các bạn sẽ vào trong cái phần Navigator này. Đấy, các bạn chọn vào cái phần account, các bạn chọn đến login to trade account. Đấy, nhập 3 cái thông tin này thì chúng ta sẽ đăng nhập được. Đến đây rồi thì các bạn sẽ tìm đến cái sản phẩm mà các bạn muốn giao dịch. Ở cái thời điểm mà tôi làm video này là một ngày cuối tuần và các bạn có thể thấy ở đây cái sản phẩm Bitcoin mà tôi đang mở thì nó vẫn đang hoạt động bình thường. Đối với sàn IC Market thì vào những ngày cuối tuần các bạn có thể giao dịch cái sản phẩm Bitcoin. Thế còn những cái ngày khác, những ngày làm việc thì các bạn có thể giao dịch tất cả những cái sản phẩm tài chính mà sàn IC Market có cung cấp. Và các bạn có thể thấy ở đây có rất là nhiều những cái sản phẩm khác nhau. Đấy, các bạn có thể chuột phải lên đây, các bạn chọn vào Show All thì sẽ thấy được rất nhiều những cái sản phẩm mà sàn IC Market cung cấp như thế này. Các bạn biết Bitcoin nó là một cái đồng tiền điện tử. Và cái việc giao dịch các cái đồng tiền điện tử trên sàn IC Market như thế này
thì thậm chí nó còn thuận lợi hơn khá là nhiều so với nhiều sàn crypto, những sàn chuyên về giao dịch sản phẩm tiền điện tử. Thế thì ví dụ ở đây nhé, khi mà các bạn tạo tài khoản này thì các bạn sẽ chọn sẵn ở trong đó thông tin của tài khoản như là đòn bẩy của tài khoản, loại tiền sử dụng này. Đấy. Thế thì cái quá trình mà các bạn giao dịch những cái sản phẩm như thế này thì các bạn sẽ có sẵn cái đòn bẩy cho nó rồi, đúng không ạ? Và các bạn không cần phải thực hiện những cái thao tác mượn tiền của sàn hay là gì cả. Chúng ta sử dụng đòn bẩy thì cứ thế là chúng ta giao dịch thôi. Động tác để có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch thì nó cũng đơn giản. Đấy, các bạn nhìn lên cái ô ở phía trên này. Các bạn sẽ sửa cái khối lượng giao dịch ở trong cái phần này. Ví dụ tôi sửa cái khối lượng giao dịch này là 0.1 lot đi. Đấy. Sau đó tôi bấm vào cái nút sell hay là nút buy tương ứng thì tôi sẽ thực hiện được cái lệnh giao dịch thôi ạ. Khi tôi thực hiện một cái lệnh sell như thế này, giá của sản phẩm nó đi xuống thì tôi sẽ có lãi. Thế còn nếu như mà giá của sản phẩm nó đi lên thì tôi sẽ bị thua lỗ. Và các bạn có thể thấy ở đây, khi mà tôi sử dụng đòn bẩy thì với việc tôi giao dịch 0.1 cái đồng Bitcoin thì tôi chỉ mất cái số tiền kỳ quỹ nó rất là nhỏ, đó là 55,69 đô. Với cái số tiền trong tài khoản tôi có đây là gần 5.000 đô thì tôi có thể giao dịch được rất là nhiều những cái đồng Bitcoin. Vào đây thì bạn cũng hoàn toàn có thể đặt các cái vị trí take profit hoặc là vị trí stop loss một cách tự động. Các bạn chỉ cần bấm vào cái lệnh giao dịch này, sau đó các bạn kéo thả. Đấy. Ví dụ tôi đang thực hiện một cái lệnh sell nhé, thì tôi bấm vào cái lệnh giao dịch này, tôi kéo lên trên thì tôi đã đặt vị trí stop loss. Đây ạ. Thế còn tôi kéo thả xuống bên dưới thì tôi đã đặt một cái vị trí take profit. Và ở đây giả sử là giá của sản phẩm nó đi xuống đến cái vị trí này thì cái lệnh của tôi nó sẽ tự động được chốt. Để đóng cái lệnh này thì các bạn có thể chuột phải lên lệnh, các bạn chọn vào close hoặc là các bạn bấm vào cái dấu X ở phía dưới này. Cái việc quản lý các cái lệnh giao dịch future trên sàn ICE Market thì nó cũng rất là thuận lợi. Đặc biệt khi các bạn sử dụng những cái nền tảng tiên tiến như là MetaTrader 5 hoặc là CTrader. Thì trong trường hợp các bạn giao dịch nhiều những cái lệnh khác nhau, ví dụ tôi thực hiện vài lệnh liền nhé. Đó. Thì với MetaTrader 5 hoặc là CTrader ấy, các bạn hoàn toàn có thể đóng một loạt các cái lệnh này cùng một lúc. Bằng cách là các bạn chuột phải lên màn hình, các bạn chọn vào hoạt động cho cả một cái nhóm lệnh. Ở đây là cái nền tảng MetaTrader 4 là cái nền tảng phát triển trước, cho nên là cái việc quản lý các cái lệnh giao dịch nó cũng không bằng so với MetaTrader 5 hoặc là CTrader. Tuy nhiên so với nền tảng web ở một số các cái sàn crypto thì cái việc giao dịch future các cái sản phẩm số ở trên này nó cũng thuận lợi hơn khá là nhiều. Và tất nhiên rồi, ngoài sản phẩm số thì các bạn có thể giao dịch future với rất là nhiều những cái sản phẩm khác. Đây ạ, các bạn có thể vào Market Watch nhé. Các bạn chuột phải lên cái phần này, các bạn chọn vào Symbol. Đây ạ, các bạn có thể giao dịch các cái sản phẩm future CFD này, đấy, các cái chỉ số này, rồi là các cái sản phẩm về kim loại này, đấy, sản phẩm crypto, rồi là các cái sản phẩm forex. Đấy, rất là nhiều những cái sản phẩm khác nhau để các bạn có thể lựa chọn. Trước khi kết thúc cái video hướng dẫn về giao dịch future trên sàn ICE Market thì tôi giới thiệu đến các bạn một số những cái chiến lược và lưu ý quan trọng trong quá trình các bạn giao dịch, giúp cho các bạn có kết quả giao dịch future tốt hơn. Cái thứ nhất đó là các bạn cần phải để ý đến quản lý vốn. Bạn chỉ nên để rủi ro tối đa cho một lệnh đó là từ 1 cho đến 2% vốn. Cái việc các bạn để rủi ro ở mức độ vừa phải như thế này, nó sẽ giúp cho các bạn có nhiều cơ hội để có thể chiến thắng được thị trường. Trường hợp bạn để rủi ro cho một lệnh là quá lớn, thì khi chẳng may một lệnh nó bị thua lỗ, các bạn sẽ bị ảnh hưởng tâm lý rất là nhiều. Và những cái tâm lý không tốt đó nó sẽ làm ảnh hưởng đến các cái lệnh giao dịch phía sau của các bạn. Lưu ý tiếp theo đó là các bạn cần phải có một cái chiến lược giao dịch phù hợp. Ở đây thì bạn có thể sử dụng chiến lược giao dịch theo xu hướng hoặc là kết hợp với đó chiến lược phòng ngừa rủi ro hedging. Trên các nền tảng giao dịch mà sàn ICE Market cung cấp thì nó có hỗ trợ rất là nhiều các cái công cụ xác định xu hướng của thị trường như là Moving Average, MACD, vân vân. Bạn có thể dùng nó để xác định xu hướng chính, sau đó tìm kiếm những cái điểm vào lệnh thuận theo xu hướng chính đó. Trong trường hợp bạn muốn sử dụng chiến lược phòng ngừa rủi ro thì future cũng là một cái sản phẩm có lợi thế. Chẳng hạn nếu như bạn đang nắm giữ cổ phiếu, bạn có thể dùng future chỉ số để phòng ngừa rủi ro giảm giá. Một cái lưu ý nữa cũng đặc biệt quan trọng đó là bạn cần phải giữ kỷ luật giao dịch tốt. Do các cái sản phẩm future nó thường biến động mạnh và ở đây thông thường là chúng ta có sử dụng đòn bẩy, cho nên biến động của tài khoản nó cũng lớn. Bạn rất dễ bị cuốn theo cảm xúc. Và để giữ vững được kỷ luật trong quá trình giao dịch đó thì bạn cần phải có một cái kế hoạch giao dịch rõ ràng và phải luôn tuân thủ kế hoạch đó. Biết rõ là mình nên stop loss ở chỗ nào. Một trader thành công không phải là người thắng mọi lệnh mà là người tồn tại đủ lâu để lợi nhuận ổn định. Trên đây là những cái thông tin về giao dịch future trên sàn ICE Market mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong quá trình giao dịch, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những cái thông tin mới nhất liên quan đến lĩnh vực Forex mà team phát hành.
Xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.